Linh Philip và những ngôi nhà thờ được hồi sinh ở Angola. Chào các bạn, trong những năm gần đây, Linh Philip đã trở thành một cái tên quen thuộc với nhiều người dân Angola, không chỉ qua việc giúp đỡ họ phát triển nông nghiệp, tạo công ăn việc làm, giúp người dân xóa đói giảm nghèo, mà còn hỗ trợ trong việc xây dựng và sửa chữa những khu nhà thờ tâm linh cho người dân trong bản. Những việc làm của Linh Philip đã góp một phần không nhỏ trong việc nâng cao đời sống người dân và tăng cường niềm tin tâm linh cho cộng đồng. Người ta thường nói, có thực mới vượt được đạo. Ở đây, người dân còn nghèo khổ, bữa đói bữa no nhưng tinh thần tín ngưỡng tâm linh của họ vẫn rất được coi trọng. Họ xem nhà thờ và Đức Chúa Trời là chỗ nương dựa tinh thần tâm linh lớn nhất, giúp họ có sức mạnh vượt qua những đau khổ khó khăn trong cuộc sống. Mới đây, theo sự nhờ vả của người quản lý nhà thờ và người dân địa phương, họ muốn xin Linh Philip hỗ trợ mua mới một số ghế ngồi ở trong nhà thờ, để họ có chỗ ngồi mà cầu nguyện. Họ sẵn sàng đổi trả công làm miễn phí cho trang trại Linh Philip, chỉ mong sao có một số ghế để mọi người đủ ngồi để cầu nguyện. Hiện tại, số ghế ngồi ở đây rất ít, chỉ có lác đác vài chiếc ghế dài và một chiếc bàn nhỏ cho cha xứ giảng đạo, hầu như ghế ở đây đều đã xuống cấp và hư hỏng, ngồi rất hay bị ngã ra phía sau. Để đáp ứng nguyện vọng của người dân, Linh Philip đã đến ngôi nhà thờ để tham quan, khảo sát xem mức độ xuống cấp của ngôi nhà thờ này như thế nào, để có phương án giúp đỡ hỗ trợ. Ngôi nhà thờ này được tọa lạc trên một mảnh đất rộng, đối diện với một ngôi trường học. Nhìn chung, lối kiến trúc của ngôi nhà thờ này cũng rất đơn giản, giống như những ngôi nhà thờ ở nhiều bản khác. Nhà thờ được xây bằng đất, chiều dài khoảng 15 mét, rộng khoảng 5 đến 6 mét. Hai mặt được xây bịt kín, có chừa một vài cửa sổ nhỏ, lối đi vào nhà thờ chỉ có một cửa nhỏ, rộng khoảng 1 mét rất chật chội, cửa được đóng bằng tôn đơn sơ. Phía trên bục giảng, chỉ có một tấm ảnh Đức Chúa Trời rất nhỏ, được dán tạm trên tường. Bên cạnh là một chiếc bàn cũ do người dân tự đóng dành cho cha nhà thờ đứng giảng đạo. Mái tôn thì toàn bộ đều đã cũ, bị dột nát khắp nơi, thanh xà gồ, đòn tay là những cây gỗ tạp nhỏ do người dân tự chặt ở trên đồi đem về dùng tạm. Theo thời gian đã bị mối mọt ăn hết. Theo như chia sẻ của anh Linh Philip, mái tôn ở đây toàn bộ do người dân xin lại tôn cũ của ngôi trường bên kia, đem về lập cho đỡ để che mưa che nắng, chứ thật ra nó cũng nát lắm rồi. Sau khi đăng tải hình ảnh ngôi nhà thờ này lên kênh, may mắn có một số mạnh thường quân ở Việt Nam mà anh xin phép được giấu tên, đã gửi tiền ủng hộ nhờ anh Linh Philip mua giúp toàn bộ ghế mới, thay thế số ghế cũ ở đây, lập lại toàn bộ mái tôn và thay thế mới những khung kèo và những thanh đòn tay đã cũ và mục nát kia. Và còn tuyệt vời hơn nữa là mạnh thường quân còn tặng bộ bức tượng Đức Chúa Trời cho nhà thờ. Thật là những tấm lòng cao cả của người Việt Nam ta đáng quý biết bao. Anh Linh Philip sẽ mua bổ sung thêm một cây thánh giá để phía trên, như thế thì quá đầy đủ cho một ngôi nhà thờ ở bản làng nghèo này. Khi anh Linh Philip đến thông báo với người dân rằng có nhiều mạnh thường quân Việt Nam ủng hộ tài trợ toàn bộ bàn ghế, mái tôn và tượng Đức Chúa Trời, thì họ mừng vui lắm, họ mừng như được trúng số độc đắc vậy. Những người phụ nữ mặc dù đang điệu con nhỏ trên lưng, nhưng họ vẫn say sưa nhảy múa ca hát tỏ vẻ vui mừng tột độ. Rồi đây, họ sẽ được cầu nguyện nhìn ngắm Đức Chúa Trời mỗi ngày, điều mà từ trước đến nay họ chưa dám nghĩ đến, bởi vì người dân ở đây cơm không có để mà ăn thì lấy đâu tiền để mơ những thứ xa vời hơn. Đối với họ, có được chỗ cho mọi người tập trung cầu nguyện che mưa che nắng đã là tốt lắm rồi. Hôm nay, anh Linh Philip xuống thông báo và hẹn ngày để tập trung làm luôn. Công việc ở trang trại cũng rất bận rộn, nhưng anh cũng cố gắng dành thời gian tranh thủ đi lên thị trấn để đặt 40 bộ ghế và một bộ bàn. Với kích thước của ghế là rộng 20 cm, chiều dài là 1,8 m, anh còn cẩn thận dặn dò kỹ thợ hãy làm ghế thấp xuống và phần chân ghế thật chắc để người ngồi không bị té ngã. Còn với bộ bàn cho cha xứ, thì với kích thước mặt bàn rộng 70 cm, chiều dài 1,6 m rất rộng rãi thoải mái. Vì số lượng bàn ghế lớn nên anh đã đặt cọc 50% số tiền để làm tin, và bên thợ mộc cũng sẽ hứa tăng cường thêm thợ để bàn giao đúng hạn. Còn về bức tượng Đức Chúa Trời thì ở trong thị trấn đây không có, nên anh Linh Philip có nhờ anh Ngợi đặt mua giùm ở trên thành phố. Sau khi mọi chuyện xong xuôi, anh có tranh thủ sắp xếp công việc, rồi chạy ra chợ lựa mua những thanh xà gồ đòn tay cho mái nhà thờ. Vì ngôi nhà thờ này chiều dài lên đến 15 mét, nên đòi hỏi phải lập những cây đòn tay chắc chắn. Vì vậy, anh lắp 3 khung kèo để đòn tay không bị võng xuống, với kích thước mỗi cây đòn tay là 10 x 10 cm, như vậy, mình vừa làm kèo vừa làm đòn tay sẽ rất cứng. Ở đây không có chỗ cất giữ vật liệu, nên làm xong hạng mục nào anh sẽ mua thêm cho hạng mục đó. Anh nhờ những thanh niên trong vùng dỡ hết mái tôn và đòn tay cũ xuống, sau đó anh tự tay vừa làm vừa hướng dẫn người dân cách làm. Từ một người chỉ quen việc đồng áng, nay anh tự tay len xả vào công việc sửa chữa nhà như một người thợ mộc thực thụ vậy. Anh chỉ dạy họ những cái nhỏ nhặt nhất như cách đóng đinh, cách gác đòn tay sao cho đúng. Anh có tâm sự, nếu mình không len xả tự tay làm, mà để các thanh niên ở đây làm thì không biết bao giờ mới xong. Tường ở đây được xây bằng đất, nên nếu không làm nhanh, lỡ gặp một vài trận mưa lớn thì tường đất sẽ mềm ra và bị đổ sập ngay.
Tôn thì anh sẽ lập loại tôn đỏ, đó là tôn tốt nhất ở đây, để cho căn mái được chắc chắn thì anh sẽ gác mỗi bên mái 4 cây đòn tay. Sau khi lập xong thì anh sẽ cho mọi người chặn mái tôn bằng cây hoặc đá để đề phòng tố lốc bay mái. Đây không phải là lần đầu tiên Linh Philip giúp dân xây dựng sửa chữa nhà thờ, mà anh đã giúp rất nhiều bản khác rồi. Một trong những dự án nổi bật là anh đã xây ngôi nhà thờ tại bản Kachik, nơi người dân đã tự giác cùng nhau thể hiện tinh thần tự lực đoàn kết. Sự kiện này không chỉ đánh dấu một bước tiến trong việc phát triển cơ sở vật chất tôn giáo, mà còn là minh chứng cho sức mạnh của niềm tin và sự đoàn kết. Những nỗ lực của Linh Philip đã góp phần tạo nên những thay đổi tích cực, mang lại ánh sáng niềm tin cho những người dân nơi đây. Tôi tin rằng, những đóng góp của Linh Philip cho người dân ở đây là biểu hiện của lòng nhân ái và sự tận tụy. Việc xây dựng sửa chữa nhà thờ không chỉ là tạo ra một không gian cho mọi người đi lễ cầu nguyện, mà còn là việc xây dựng một cộng đồng, nơi mọi người cảm thấy sự an ủi, hỗ trợ và đoàn kết. Điều này càng có ý nghĩa khi xét đến một bối cảnh như quốc gia Angola, nơi mà cơ sở hạ tầng dịch vụ còn nhiều hạn chế. Những sự giúp đỡ của Linh Philip, từ việc hỗ trợ phát triển nông nghiệp đến việc xây dựng và sửa chữa nhà thờ, có thể được coi là những đóng góp quan trọng đối với sự phát triển của cộng đồng người dân ở Angola. Việc chia sẻ kiến thức nông nghiệp giúp cải thiện an ninh lương thực và tăng cường khả năng tự cung tự cấp, trong khi việc xây dựng nhà thờ góp phần vào việc tăng cường tinh thần cộng đồng và bảo tồn văn hóa tâm linh. Đồng thời, cũng rất cảm ơn tất cả các tấm lòng người Việt ở khắp nơi đã luôn đồng hành cùng Linh Philip để giúp đỡ những nơi xa xôi khó khăn, đem tấm lòng người Việt, hình ảnh đất nước Việt Nam thân thiện lan tỏa khắp nơi. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay, ý nghĩa vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé.